Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ kể lại cho các bạn nghe một truyền thuyết Việt Nam đầy đủ và mạnh mẽ về Thạch Sanh, câu chuyện về một người anh hùng nhân hậu, người mà bằng sự trung thực và lòng dũng cảm của mình đã không chỉ chinh phục quái vật mà còn cả sự phản bội và lừa dối. Từ tích Thạch Sanh, sức mạnh của lòng dũng cảm và đức hạnh. Ngày xưa, có một chàng trai mồ côi khiêm tốn tên là Thạch Sanh. Anh là một người đốn củi, nổi tiếng với sức mạnh phi thường và trái tim nhân hậu. Anh sống một mình dưới chân núi, hài lòng với cuộc sống giản dị của mình. Một ngày nọ, anh gặp một người tên là Lý Thông, một người dân làng xảo quyệt và dối trá. Lý Thông thấy sức mạnh của Thạch Sanh, đã kết bạn với anh bằng một nụ cười giả tạo, hy vọng sẽ lợi dụng anh cho mục đích riêng của mình. Ngay sau đó, một con quái vật khủng khiếp, một con trăng tinh khổng lồ chuyên ăn thịt người, đã khủng bố cả vùng. Lý Thông không chút do dự, lừa Thạch Sanh vào hang ổ của quái vật, bảo anh hãy ngủ lại đó để canh gác đồ đạc cho một thương vụ. Thạch Sanh không chút nghi ngờ đã vào hang và đối mặt với con trăng tinh đang gầm gừ. Với sức mạnh phi thường của mình, anh đã chiến đấu dũng cảm và giết chết con quái vật. Khi Lý Thông nhìn thấy con trăng tinh đã chết, lòng hắn tràn ngập tham lam. Hắn nhanh chóng lấy đầu con trăng tinh và đến làng, tuyên bố mình là người hùng đã cứu tất cả mọi người. Hắn nhận được mọi vinh quang và thậm chí còn được gả cho một nàng công chúa xinh đẹp. Thạch Sanh vì khiêm tốn và trung thành đã trở về cuộc sống bình lặng của mình, không bận tâm đến việc đính chính lời nói dối. Tuy nhiên, một mối đe dọa mới xuất hiện. Một con đại bàng khổng lồ với sải cánh rộng lớn đã từ trên trời lao xuống và bắt cóc nàng công chúa. Nhà vua đau lòng và hứa ban thưởng lớn cho bất cứ ai có thể giải cứu nàng. Thạch Sanh nghe tin về số phận của công chúa, ngay lập tức lên đường thực hiện nhiệm vụ giải cứu. Anh lần theo dấu vết của đại bàng đến tổ của nó trên một vách đá cao. Anh đã chiến đấu với con đại bàng khổng lồ và giết chết nó, cứu sống công chúa. Nhưng trong hang động bên dưới tổ, anh tìm thấy một con quái vật thứ hai, một con chằn tinh khổng lồ. Anh đã chiến đấu với con chằn tinh, giết chết nó và giải thoát công chúa khỏi cả hai hiểm nguy. Tràn ngập lòng biết ơn, công chúa đã tặng Thạch Sanh chiếc nhẫn có khắc dấu của hoàng gia. Khi họ về đến làng, Lý Thông đang chờ sẵn. Hắn vô cùng tức giận khi thấy Thạch Sanh là người hùng thực sự. Trong một hành động phản bội cuối cùng, hắn đã đẩy Thạch Sanh trở lại hang động và lấp cửa hang bằng một tảng đá nặng, rồi tuyên bố chỉ có mình hắn đã cứu được công chúa. Bị mắc kẹt, Thạch Sanh lang thang trong hang tối cho đến khi anh tìm thấy ngục của Thủy Cung. Ở đó, anh thấy con trai của Long Vương bị giam cầm. Thạch Sanh nhanh chóng phá lồng và giải thoát hoàng tử. Để đền ơn, hoàng tử Thủy Cung đã tặng Thạch Sanh một cây đàn thần và chỉ cho anh một lối đi bí mật ra khỏi hang động. Thạch Sanh tấu lên khúc đàn, và giai điệu tuyệt đẹp, đầy ma thuật của nó đã đến tai nhà vua và công chúa. Họ nhận ra câu chuyện về lòng dũng cảm của Thạch Sanh và những lời nói dối của Lý Thông. Nhà vua giờ đã biết sự thật, ra lệnh trừng phạt Lý Thông. Thạch Sanh được đưa về cung và kết hôn với công chúa. Câu chuyện không kết thúc ở đó. 18 nước chư hầu lân cận, tức giận vì các hoàng tử của họ bị từ chối để ủng hộ một người đốn củi, đã tập hợp quân đội để tấn công. Thạch Sanh, thay vì chiến đấu, đã ngồi yên bình trong sân điện và tấu lên cây đàn thần của mình. Giai điệu mạnh mẽ đến nỗi nó khiến những người lính địch cảm thấy hối hận và xấu hổ vì hành động của họ. Họ buông vũ khí và rút lui, để lại một thông điệp vĩ đại về hòa bình. Cây đàn của Thạch Sanh không chỉ là một vũ khí âm thanh, mà còn là một công cụ của sự thật và công lý. Bài học truyền cảm hứng. Truyền thuyết này dạy chúng ta rằng sức mạnh thực sự nằm ở lòng dũng cảm và sự lương thiện, và công lý sẽ luôn được thực thi. Thạch Sanh, một người đàn ông có đức hạnh lớn, không bao giờ tìm kiếm danh vọng hay quyền lực. Ông chiến đấu với quái vật không phải để vinh quang mà để bảo vệ người khác. Lý Thông, mặt khác, bị định nghĩa bởi lòng tham và sự dối trá, và cuối cùng, chính những lời nói dối của hắn đã dẫn đến sự sụp đổ của mình. Câu chuyện là một lời nhắc nhở mạnh mẽ rằng trong khi sự lừa dối có thể mang lại lợi ích tạm thời, một trái tim lương thiện và tốt bụng là chìa khóa cho danh dự và sự bình yên lâu dài. Hãy để câu chuyện này truyền cảm hứng cho bạn để trở thành một người sống có chính trực. Hãy làm điều đúng đắn, ngay cả khi không có ai nhìn thấy. Lòng tốt và lòng dũng cảm của bạn mạnh mẽ hơn bất kỳ lời nói dối nào. Hãy nhớ, sự thật sẽ luôn tìm thấy con đường để tỏa sáng, và một trái tim tốt sẽ cuối cùng được đền đáp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.